Chào tất cả mọi người. Cách đây không lâu Vinh có tiếp nhận thử thách siêu chậm nhựa. Ngày hôm nay trong chuyến công tác của mình tại Nha Trang, Vinh nghĩ đây là thời điểm thích hợp nhất để Vinh thực hiện thử thách này. Là một người rất là yêu thiên nhiên và yêu biển thì Vinh hy vọng là mình đi tới đâu mình cũng có thể ngắm một cái khung cảnh thiệt là đẹp, thiệt là sạch sẽ để mình có thể thoải mái tận hưởng nét đẹp của thiên nhiên. Nhưng mà khá là buồn bởi vì ngày hôm nay khi mà Vinh trở lại Nha Trang cùng với mọi người, đặc biệt là các bạn fan của Vinh cũng như là nhóm tình nguyện các bạn ở phượt, thì ngay tại bãi biển trung tâm thành phố Nha Trang mà Vinh thấy rất là nhiều rác, nơi mà có rất là nhiều du khách đến để tham quan và khám phá đất nước Việt Nam của mình, khám phá biển Nha Trang. Nhưng mà đó, nhìn thì một cái sự thật, bên cạnh khung cảnh đẹp thì mọi người xả rác nhiều quá, đi chơi mà quên nhặt rác về để lại đây luôn. Ngày hôm nay ngoài cái công việc là chậm nhựa thì mình sẽ đi phỏng vấn xung quanh xem ý thức của mọi người bảo vệ môi trường đến đâu. Kế bên Vinh giờ là bạn Hòa. Hòa đúng không? Đúng rồi. Hòa là người địa phương, là một người bạn của Vinh, và nghe tin ngày hôm nay thôi là Hòa cũng chạy tới. Dạ. Rồi thì anh Vinh muốn hỏi sơ sơ Hòa thôi, là người Nha Trang thì em cho anh Vinh biết cái tình hình bị ô nhiễm và rác của mình hiện tại nó như thế nào. Thực sự là mình là người Nha Trang, ở đây mình ở đây từ nhỏ đến lớn 30 năm. Thì mình thấy càng ngày mức độ ô nhiễm càng ngày càng nhiều. Ngày xưa ở đây có thể là không đẹp như bây giờ, nhưng mà ít nhất nó sạch sẽ hơn nhiều. Và bây giờ thì mọi người đến rất là đông và xả rác rất là nhiều. Và mình cảm ơn anh Vinh đã có những cái hoạt động như thế này để giúp mọi người nâng cao nhận thức đừng nên xả rác. Tại vì có một điều đơn giản thôi, ngay sau lưng bên cạnh mình đây là bãi biển. Ngày xưa đi thì không bao giờ có đi chân trần, mà bây giờ đi thì bắt buộc phải nên mang dép, tại vì những người ăn xiên que sẽ xả trực tiếp xuống khi ngay đây và biết là mình đạp cái gì. Dạ đúng rồi. Và Vinh cũng buồn bởi vì nãy nói chuyện với em là nghe nói là hồi xưa tắm biển vô tư, giờ tắm biển nhiều khi tắm chung với rác luôn. Dạ đúng rồi. Khi mà mặt trời lên cao thì mọi người có thể thấy là nước biển cũng bị ô nhiễm, rác rất nhiều. Bây giờ mình chung tay vô mình dọn chung với các bạn. Mọi người có thể thấy xung quanh rất là nhiều người đang ăn uống, đang sinh hoạt, tắm biển, câu cá, vui chơi, đủ mọi thứ hết. Nhưng mà xung quanh là rác khắp nơi hết, và phải sinh hoạt chung như vậy. Nhưng mà Vinh thấy là cái sự nhận thức của mọi người vẫn chưa có đủ. Ngày hôm nay thì Vinh có một cái hoạt động rất là ý nghĩa cùng với mọi người. Không nhất thiết là các bạn phải đi dọn rác, nhưng mà tất nhiên những cái hoạt động như này nếu mà cuối tuần hay gì sắp xếp được cái bạn bè thì mình làm sẽ rất là vui và có ý nghĩa. Bên cạnh đó thì Vinh mong muốn là mọi người sẽ thay đổi cái thói quen sinh hoạt hàng ngày của mình bằng những cái vật dụng mình xài. Mình có thể thay đổi từ từ, những cái gì đặc biệt là nhựa thì nếu mình cần thiết thì mình xài, còn không mình thay đổi nó từ từ qua những cái vật liệu khác để bảo vệ môi trường hơn. Và khi mình đi chơi như vậy đừng có xả rác. Ăn xong thì mình thu dọn lại và mình bỏ đúng chỗ để người ta xử lý lại cái rác thải đó, chứ đừng có bỏ vào những cái nơi công cộng, những cái nơi đẹp đẽ vậy. Đúng ra là một cái nơi để cho mọi người tận hưởng một cái không khí trong lành chung với nhau. Anh Vinh muốn hỏi em về cái tình hình hiện tại, cũng như là tại sao mà hồi nãy anh Vinh hỏi thì em nhận lời liền. Thì bởi vì em thấy là hiện tại là không chỉ ở trên thế giới, ở Việt Nam, ngay cả ở Nha Trang mình thì ngày càng số lượng rác thải, đặc biệt là ni lông với nhựa rất là nhiều, ngày càng nhiều. Nó làm ảnh hưởng đến môi trường sống của động vật và cả con người như bây giờ. Thì em nghĩ là cái việc là dọn rác với là dọn rác thải hiện nay nó đang là một vấn đề vô cùng cần thiết đối với mỗi người trong cuộc sống như tay ngày hôm nay, để góp phần làm cho thiên nhiên và cuộc sống trở nên đẹp hơn. Với lại có thể cứu giúp được nhiều môi trường sống cho cái động vật biển này nọ, động vật biển và động vật cả trên cạn. Em có muốn nhắn nhủ gì thêm với các bạn không, ở Nha Trang cũng như là các bạn ở các nơi khác của Việt Nam mình? Các bạn hãy dành một chút thời gian không chỉ cho mình mà cho cả mọi người trên thế giới này, cho cả các loài động vật có một môi trường sống thật là đẹp hơn, môi trường sống trở nên thân thiện hơn. Nếu như các bạn tiết kiệm nhựa và sử dụng ít nhựa, với lại
giúp bảo vệ môi trường bằng cách đi thu gom nhựa như tụi mình đã làm như bây giờ. Cơ duyên nào mà em làm cái công việc này, và mỗi lần em làm thì như thế nào, cái cách thức như thế nào? Dạ. Thì cái việc này nó bắt đầu từ cái việc mà tụi em hay đi chơi, đi bụi. Thì sau những cái mà chuyến chúng ta cắm trại như vậy á, thì tụi em là muốn là dọn vệ sinh ở cái khu vực mà mình cắm trại, để lần sau mình tới mình có thể là mình cắm trại lần nữa. Tụi mình là cũng muốn là sau khi là tụi mình dọn cái rác ở cái khu vực của tụi mình, thì khi mà tụi mình đi chơi ở những cái địa điểm khác thì nó cũng sẽ được dọn như sạch như vậy. Cho nên là mình muốn là kêu gọi những cái bạn ở những cái nơi khác, những cái nhóm khác có thể là chung tay với tụi mình. Các bạn có thể liên hệ với tụi mình qua là cái fanpage của nhóm Phượt Nha Trang, hoặc là Phượt Đi, với cái hashtag là Phượt Đi và ngưng xả rác. Dạ, mình là Giang, là một giáo viên cấp 3 ở Ninh Hòa. Thì hôm nay mình cũng có lịch dạy, nhưng mà nghe anh Vinh nói là hôm nay sẽ có một cái buổi gọi là nhặt rác nó không với nhựa ở bãi biển, nên là mình cũng rất là hào hứng tham gia cái hoạt động này. Một là để gặp anh, hai là mình cũng muốn tham gia một phần nào đó đóng góp để bảo vệ thiên nhiên. Và qua đây thì em cũng muốn nhắn nhủ với các bạn học sinh là chúng ta là những học sinh ở trên ghế nhà trường thì có trách nhiệm hơn đối với việc bảo vệ môi trường, cũng như là chúng ta không xả rác và tích cực tham gia các cái hoạt động giống như chúng ta hôm nay, cái là nhặt rác ở những cái khu vực nơi chúng ta sinh sống. Và nếu chúng ta có điều kiện thì có thể là mở rộng xa hơn ở trong địa phương mình, hoặc là ở những vùng lân cận. Và cũng mong là những cái hoạt động ngày hôm nay của anh Vinh sẽ được tuyên truyền sâu rộng hơn và đông đảo hơn đối với bà con nhân dân, để nâng cao ý thức bảo vệ môi trường. Vinh hy vọng là câu chuyện buổi chiều ý nghĩa ngày hôm nay sẽ được các bạn chia sẻ nhiều hơn. Và Vinh cảm ơn rất là nhiều những bạn trẻ ngày hôm nay đã dành thời gian đi cùng với Vinh trong cái hành trình này. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Và bây giờ thì mình sẽ đãi mọi người đi uống nước. Sau giờ hoạt động ngoài bãi biển thì đó giờ anh em tụi mình có buổi giao lưu ngồi uống nước với nhau. Mà khoe luôn là bây giờ ngồi trong quán là tụi mình không có xài ống hút nhựa nha. Cả ly giấy và ống hút này là bằng bột gạo. Nãy giờ Vinh nhai thử chắc ăn được. Thì nay em thấy người ta thay thế cái đồ dùng bằng nhựa cũng nhiều. Thì căn bản là nhựa xưa nay mình dùng rất là tràn lan, nhưng mà nhiều người cũng không thấy cái độc hại của nó. Nên nhiều khi mà mình xài lâu, đặc biệt là túi nhựa mà khi mình đựng đồ thức ăn, bảo quản hay đồ nóng á, nó rất dễ gây cái bệnh tật, di chứng sau có thể gây ung thư nữa, cho nên là nó rất là nguy hiểm. Nên thường thì bữa nay chúng ta hạn chế dùng những cái đó, rồi đổi sang thay vì mình dùng nhựa thì mình sẽ dùng những cái ly giấy như thế này. Thì ở bên ngoài nó bọc một lớp nhựa mỏng, thì khi mà phân hủy thì cái lượng nhựa nó cũng ít hơn rất là nhiều. Ngay cái việc chúng ta đi chợ hay là mua thức ăn hoặc các thứ, thì thay vì chúng ta mua từng túi nhỏ chúng ta xách, chúng ta có thể thay bằng một cái giỏ lớn hơn và đựng tất cả mọi cái thực phẩm chúng ta mua vào bên trong đấy, thì vừa tiết kiệm được tiền bạc, nhưng mà em thấy là cũng đảm bảo vệ sinh môi trường, an toàn cho bản thân mình. Ngoài cái chiến dịch rộng rãi ra, mình còn phải thay đổi từ trong những cái cách mà gọi là trong thường ngày của mình. Như là em có thể mua một cái bình chữ nhật như thế này, em có thể mang đi học, đi uống cà phê, hay mang cà phê đi về nhà take away ấy, là em có thể sử dụng ở đây, không sử dụng bình nhựa nữa. Hay là em đi ra siêu thị, em không sử dụng các bịch bóng, em sử dụng các túi vải giống như anh Vinh vậy. Em được mua đó. Đó là gọi như là những cách của em. Và em thay đổi em cũng khuyên bố mẹ, anh chị em thay đổi trong cách sống, trong cách gọi là sử dụng, giảm bớt cái túi nhựa lại. Bản thân mình hiểu biết là một chuyện, nhưng mà mình cũng phải nói cho những người thân, những người xung quanh mình là tuyên truyền rộng rãi, rồi mình chung tay góp sức đó. Dạ đúng rồi ạ. Thì như theo anh thấy á, việc khi chúng ta mà đi cắm trại qua đêm tại một địa điểm nào đó, thường sẽ sử dụng những cái ly nhựa này, chén nhựa này, những thứ mà đồ nhựa cấp tốc á, xài một lần rồi bỏ. Thì hiện nay em thấy diễn ra rất chi là nhiều. Như riêng cá nhân em á, mà mỗi lần mà đi chơi với hay là anh Vinh hay là một số người bạn trong người group đây, thì đi chơi thì mỗi người sẽ mang, thay vì mua những thứ một lần bỏ thì bọn em sẽ mang những cái chén cá nhân của bọn em đi, chén, đũa hay là muỗng,
của mỗi người cá nhân đó, hoặc là có thể là ly nè, tách nè, tức là ai nhu cầu sao thì người ta mang đi như vậy, rồi về người ta sẽ rửa đi, tức là để giảm thiểu những cái lượng rác thải đó vào ra môi trường.